Hôm nay mình sẽ làm một video giúp các bạn thay chổi than của máy bào Makita N190B chính hãng Makita Nhật Bản. Và những cái vật dụng chúng ta cần đó là một cái cặp chổi than mới chính hãng của Makita sử dụng cho máy N190B, một cái cây tô vít 4 cạnh và một cái vít dẹp. Và nhưng mà mình sẽ sử dụng cây tô vít của thằng Hitachi luôn, bình cho nó nhanh. Đây mình sẽ mở lọc cái phần trắng bụi ở ngay cái phần hông bên phải của cái máy bào chúng ta. Còn ta sẽ lấy ngọc này ra, và cái phần chứa than đó là phần dưới và trên của máy chúng ta này. Và ta sẽ sử dụng cái vít dẹp ta mở này ra. Và chúng ta sẽ lấy được cái cặp chổi than mới ra rồi. Và các bạn lưu ý là chúng ta nên sử dụng cặp chổi than chính hãng của cái máy bào chúng ta để cái máy chúng ta có thể hoạt động tốt và mạnh mẽ. Và lắp vào rất đơn giản thôi, ta sẽ lắp đúng cái ngàm của nó. Và cho này vào ngàm luôn nha. Rồi sử dụng cái ốp này nè, chống lại và ta xịt. Rồi ta sử dụng cái dẹp ta xịt lại. Chắc rồi. Thì mình sẽ sử dụng cái con bắp đinh, nó sẽ xịt lại vào này. Đây, mình đã vừa hoàn thành việc thay chổi than của máy bào Makita N190B. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào các bạn.